Đấy, vườn cây của mẹ mình đấy, mẹ trồng. Trời, rau dưa này, dọc mùng này, đu đủ chuối này, dọc mùng lá lốt. Quá trời có đất luôn. Quất này. Có thế nhỉ? Lá mơ này lá mơ trắng. Rất là bèo này. Đây, ao. Mình tỉa vườn ngô đây. Rau này cái rau gì nhỉ? Chưa nhớ tên này. Ngô. Ngô nhà mẹ chồng đấy. Cây ổi mình chẳng có quả ổi này nhỉ. Trưa nay mẹ mình luộc thử ngô để ăn hơi già. Đấy, một vườn ngô đấy. Ít bắt thế nhỉ, toàn sâu rồi này. Mà lúc nãy mẹ chồng mình vặt ngô mà sao nó già thế nhỉ. Đây nhà mẹ chồng mình. Đây, mấy bụi đây. Lá sông, nhãn chẳng có hoa. Lắm ngô thế. Bắp ngô cho mẹ mình đây. Già lắm rồi này. Đây bắp ngô đây. Quá trời cái đất luôn. Đây ngô đây. Nhiều ngô lắm ấy. Bắp non bắp già. Đây ngô đây. Cây nào cũng có bắp luôn. Đây đây đây. Chuối đây. Quá trời chuối đúng không? Ngô ở đằng này là hơi non, còn ngô ở đằng dưới kia nó hơi già. Mẹ mình trồng ở đằng dưới kia trước. Wow, một vườn ngô. Quá trời một vườn ngô rộng rãi chưa? Quá trời có đất luôn. Eo ơi, nhìn này. Đây. Tao bố công anh đây này, non chưa? Đây tầm bóp của cây hoa cứt lợn dương xỉ. Giá như đây là rau dớn thì lấy cái ngọn của nó xào cũng ngon nhỉ. Nhưng mà đây là dương xỉ nên là thân nó sẽ mảnh hơn là rau dớn. Rau dớn nó, thân nó mập lắm, luộc xào làm nộm ngon. Quá trời luôn. Nào, này nhìn này, vườn ngô dã man chưa.